tai bịt mắt, họ không nghe, họ cho rằng họ luôn luôn đúng. Mà mỗi một khi con người họ đã tự nghĩ rằng họ đúng thì không ai có thể sửa đổi họ được. Ngay cả họ dám chấp nhận cái chết để chứng minh là mình đúng. Từ về y khoa là bệnh hoạn đó. Các chị có biết năm 1978 ở trên cái đất Jamestown đó hả? Ở Jamestown đó, ở Guyana đó, có một người, ông ta từ bên Mỹ đây, Indiana chứ đâu. Ông ta dẫn qua bên đó, ông ta tuyên truyền một cái giáo phái mà các anh chị em có biết là có đến 913 người chết vì ông không? Tôi nói có những lúc mà họ cuồng tới như vậy thì làm sao mà mình nói được? Họ cuồng đến độ họ chết. Các bạn trẻ nào có máy internet trong tay, mở ra đánh cái chữ San Diego Heaven Gate. San Diego Heaven Gate năm 1998, 39 đứa thanh niên tuổi lớn từ 25 cho đến 35 tuổi. Tuổi còn là kỹ sư, học ra master, đi học ngon lành, mở ra mà coi. Đừng nghĩ rằng mình tới mình thuyết phục họ được. Nhiều khi tôi nói không biết cái đầu óc của nó bị cái gì mà 39 đứa này không phải là những đứa thất học hoặc là bị tâm thần, mà là những đứa học hành bình thường, có bằng có biếu, đang đi làm đi ăn. Vậy mà 39 đứa nó tin rằng sắp tận thế và có một chiếc phi thuyền xuống để đón nó sẽ bay về cửa trời. Nó gọi là Heaven Gate. Cho nên muốn thì mở internet ra mà coi. Rồi nó bỏ vô một cái cyanide, tức là một cái viên thuốc vô miệng, ngậm cắn xong chết luôn. 39 đứa mà ăn mặc rất tươm tất, đứa nào cũng bỏ trong túi. Tôi nhớ hình như 75 cent thì phải, bởi vì đó là tiền để mà đi máy bay đi đó. Nó tin như vậy. Và 39 đứa trong đó có 18 đứa con trai và còn lại là con gái cùng chết. Nó cuồng tới cái độ nó có thể chết. Cái nhóm trừ quỷ này chưa có ai chết. Rồi năm 93 ở Waco đây chứ đâu, anh chị em gần đây mà. Có bao giờ nghe một cái tên gọi là David Koresh không? Ông ta ở gần đây, Waco đây. Mà chính cái tuyên truyền của ông nói ông là một đấng Messia, là đấng Kitô, rồi cũng có người theo, rồi cũng có người tin, và cuối cùng chính ông là người đổ xăng đốt, rồi bao nhiêu, gần 80 người chết ở trong đó, kể cả trẻ em. Tôi nói vậy để tôi nói với anh chị em như thế này. Thật sự tôi cũng không hiểu là kể cả những nam nữ tu sĩ khi họ đến đây, cái đầu óc họ như thế nào. Một phần họ quá dễ tin, họ quá dễ tin với những cái dấu hiệu bên ngoài, nào là chữa lệnh bệnh được lành này, nào là những người này tốt này. Họ không có một cái cơ sở thần học vững chắc. Tôi nói ví dụ, một người đến để mà chữa bệnh lành, cái muốn gọi là chữa lành ở trong giáo hội của chúng ta phải có một ủy ban điều tra. Chúng ta thấy Đức Hồng Y, Nguyễn Văn Thuận là một trong những candidate để mà chúng ta tìm các cái dấu hiệu để mà phong thánh. Vì thế, để được một phép lạ mà giáo hội công nhận thì giáo hội phải điều tra. Nếu một người bị bệnh mà tới nói là tôi hết bệnh, thì giáo hội sẽ đòi hỏi là vậy thì trước khi mà chị nói chị hết bệnh, chị bị bệnh gì, giấy tờ ở đâu chứng minh, rồi sau khi chị hết thì hết như thế nào, nó hết được 5 ngày 10 ngày rồi nó tái phát rồi hết luôn. Bởi vì đối với giáo hội đã gọi là phép lạ thì nó phải lành hẳn, chứ còn lành 5-7 bữa tái lại là không phải là hết. Cách đây 1-2 năm có thần y gì đó ở bên Việt Nam, thần y gì tôi quên rồi, một yên gì đó, mà mỗi lần có những người không đi được, ông kéo chân cái là nó đi được vài bước đó thôi, nhưng mà về nhà đó lại không đi được. Vậy thì đâu có phải là những cái dấu hiệu chúng ta gọi là lạ. Cho nên khi mà hỏi tới những cái nhóm trừ quỷ này, tại sao mà người ta cứ bị ở trong đó mình lôi ra không được, thì tôi chỉ muốn nói rằng tôi không hiểu về cái đầu óc của con người hoạt động như thế nào, mà tôi chỉ có thể chứng minh cho anh chị em thấy đây không phải là một nhóm cuồng tín mà gọi là đông lắm đâu. Bởi vì trên thế giới, năm 2021 mới cách đây 2 năm, anh chị em đánh lên cho tôi dùng ở bên khu vực hình như Kenya thì phải, một tổ chức đã có 600 người mới chết. 600 người cũng chỉ vì tin vào một nhóm mà người ta tin rằng họ là nhóm của Thiên Chúa gửi đến để cứu chuộc cho nhân trần. Mới đây năm 21, trước mắt người ta đã đào lên và khai quật được gần 600 xác rồi. Anh chị em sẽ hỏi tôi tại sao mà họ ngu tới độ họ chết. Thưa, bởi vì họ tin thật như vậy. Vì thế đối với cái nhóm này, tôi chỉ hy vọng nếu họ biết một chút
có một chút kiến thức về lịch sử, một chút kiến thức về những gì đang xảy ra trên thế giới. Kể cả những người mà tôi cho là thông minh, có học bằng biếu, ở trong internet mở ra coi là Heaven Gate San Diego đó, thì chính những người này cũng chỉ vì họ cái tôi lớn quá, chỉ vì họ bịt tai bịt mắt, họ không nghe, họ cho rằng họ luôn luôn đúng. Mà mỗi một khi con người họ đã tự nghĩ rằng họ đúng thì không ai có thể sửa đổi họ được. Ngay cả họ dám chấp nhận cái chết để chứng minh là mình đúng. Và ngày nay chúng ta là những người còn sống, chúng ta nhìn lại những cái chết và chúng ta cười một cách khinh bỉ, bởi vì ngu.